Chào các bé, hôm nay chị Ong Xanh sẽ cùng các bé học tên tiếng Anh các loài động vật nhé. Let's go! Pig. Con ong. Manta ray. Cá đuối. Fox. Cáo. Turkey. Gà Tây. Pufferfish. Cá nóc. Sea otter. Rái cá biển. Shark. Cá mập. Cow. Bò sữa. Flamingo. Chim hồng hạc. Các bạn động vật của chúng ta thật đáng yêu phải không các bé? Bài học của chúng ta hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Chị Ong Xanh chào tạm biệt các bé nha.